Xin chào, cảm ơn các bạn đến với Phương Kitchen. Hôm nay mình cùng nhau làm món bánh bao sữa. Thật ra cách làm rất là đơn giản, nó chỉ có cái kỹ năng nó hơi khác chút xíu để cái dòng bánh bao này nó có những cái lỗ khí rất là mịn. Hàm lượng nước hydration của bột này nó thấp hơn so với bánh bao truyền thống. Với công thức này thì mình có thể làm cái dạng bánh bao chiên ăn cùng với vịt quay á các bạn. Hoặc là mình cũng có thể dùng công thức này để làm món bánh bao kẹp Đài Loan. Bây giờ là vào dịp cuối năm, có những cái bữa tiệc gia đình. Đây là món có thể là mình chuẩn bị trước, như là một món khai vị lạnh. Trong quá trình làm, có những cái lỗi gì mà mình thường hay mắc phải nhất và cách khắc phục như thế nào, Phương sẽ hướng dẫn trong video. Các bạn thấy là cái kết cấu bánh rất là xốp và rất là mịn. Mình làm số lượng nhiều cho vào tủ đông đá nha. Và khi mà mình cần ăn chỉ cần rã đông hấp lại là tươi như mới luôn. Kênh của Phương thì không có để công thức ở trong khung mô tả YouTube. Mình có để đường link cho các bạn bấm vào xem. Và cái đường link đó sẽ dẫn các bạn đến một cái trang web của Phương. Mình có ghi công thức và cách làm chi tiết. Trước tiên Phương cho vào trong một cái tô nhồi bột là 160g sữa nhiệt độ phòng, hoặc các bạn có thể làm ấm khoảng chừng 30 độ C. Cho vào 30g đường, 12g dầu ăn, 1/4 muỗng cà phê muối. Chất tạo nở, Phương dùng 5g men nở khô. Bên Phương hiện tại là thời tiết lạnh nên mình dùng nhiều hơn chút xíu. Các bạn ở Việt Nam có thể chỉ dùng khoảng 3 đến 4g. Kết cấu bột này thì mình nên dùng bột mì đa dụng. Ở Việt Nam còn gọi là bột mì số 11, 270g. Trên bảng phân lượng bạn chỉ chọn loại bột có protein dao động từ 10 đến 11%. Phương ở Đức mình dùng bột mì của Đức, còn các bạn ở Việt Nam dùng bột Maisan vẫn thành công. Phương cũng đã có thử nghiệm thành phẩm ra y chang nhau thôi. Món bánh hôm nay mình phải dùng bột tàng mì. Để kết cấu bột bánh bao có lỗ khí rất là mịn, độ dai nhẹ thì mình phải có pha thêm là 30g. Phương dùng sữa để nhồi bột, nếu bạn thích có thể cho thêm 1 muỗng cà phê bột sữa để tăng thêm cái vị thơm ngon là khoảng 5g. Nếu mà các bạn muốn cái hương nó ra đúng như cái hương của người Hoa thì dùng bột khai. Ở đây là Phương dùng 1g. Phương có cái cân tiểu ly. Bắt vào đây là 2g nước cốt chanh. Nếu các bạn không thích cái mùi bột khai thì các bạn cho qua cái phần này. Có thể dùng 2g bột nở, nhưng mà không dùng bột nở thì cũng được luôn. Những bạn mà thế hệ của Phương thì rất thích cái mùi bột khai. Cái tên của nó nghe thì không có ngon lắm, nhưng mà thực ra đây là cái mùi bánh bao thực sự. Phương đã chia sẻ rất là nhiều. Các bạn bấm vào trong trang web nhà Phương, Phương sẽ chia sẻ nhiều thông tin hơn về bột khai. Món này các bạn không cần thiết phải dùng máy nhồi, mình chỉ nhồi tay. Sau khi thấy không còn bột khô, mình đậy kín để cho bột nghỉ khoảng chừng 10 phút và mình tiếp tục nhồi. Kết cấu bột này nó khô hơn là bột bánh bao truyền thống nha các bạn. Bột này mình không thể nhồi một lượt mà bột nó mịn được đâu. Mình sẽ phải có 3 hiệp nhồi và 3 hiệp nghỉ. Ở hiệp nghỉ cuối cùng thì mình sẽ cho bột nghỉ 20 phút. Bây giờ bột nó còn rất là xù xì. Không sao hết các bạn. Bột này nó sẽ tự động tạo được độ mịn khi mà mình có cái thao tác cán. Phương dùng cái máy cán thì nó rất là tiện lợi. Còn nếu mà các bạn cán bằng cái cây cán gia đình á thì hơi khó. Các bạn có thể tăng cái lượng chất lỏng từ đầu cho vào bột, thay vì 160 mình dùng 170g chất lỏng. Các bạn lưu ý thao tác mình cán xong rồi mình gấp lại, xoay 90 độ và cho vào cán tiếp lần nữa. Lưu ý rất là quan trọng là công đoạn này mình không có dùng thêm bột khô. Mình chỉ làm thao tác cán khoảng chừng 6 đến 7 lần. Bột nó tự động trắng hơn. Nhưng mình cũng không có lạm dụng cán quá nhiều lần thì bột nó sẽ bị bứ, các bạn, rất là khó nở. Phương dùng cái độ ấn bột này có đường kính khoảng 9 đến 10cm. Độ dày miếng bột khoảng 7mm. Phần bột thừa mình gom lại và tiếp tục cán một lần nữa. Nếu các bạn cán khéo thì sẽ thu được thành phẩm là khoảng 10 cái miếng bánh. Mỗi cái miếng thì khoảng 50g. Đây là phần bột thừa cuối cùng. Miếng bột khi này dày khoảng 7mm, mình sẽ cán cho nó mỏng hơn chút xíu, 5mm và có hình dáng bầu dục. Mình cán từ chính giữa đẩy lên và cũng từ chính giữa mình đẩy xuống. Bây giờ mình sẽ pha một cái lớp bột dầu để cho cái miếng bánh khi mà mình gấp lại nó không có dính vào nhau khi hấp. Sau khi phết bột dầu thì mình dùng cái cây cán bột ấn nhẹ chút xíu thôi. Không làm thao tác này thì khi hấp bánh nó sẽ há miệng. Cho bột vô xửng
và mình sẽ hấp cho nó nở chuẩn trong vòng khoảng 1 tiếng trước khi mình mang đi hấp. Bây giờ cái phần bột dầu này Phương chia sẻ thêm là mình dùng khoảng chừng chút xíu muối, khoảng 1/8 muỗng cà phê, cho vào 1 muỗng cà phê bột bắp và 4 muỗng cà phê dầu ăn. Một số cách làm thì chỉ dùng dầu ăn, nhưng mà nếu các bạn cho thêm tí xíu bột vào đây thì cái bánh nó sẽ không có bị dính quá chặt mà nó cũng không có quá hở. Mình đậy bằng bọc thực phẩm và ủ bột. Phương thì cho bột vào trong lò nướng, chỉ mở đèn không mở nhiệt, nhiệt độ ủ khoảng chừng 30 độ C, còn không thì các bạn cứ để ở nhiệt độ phòng. Nhà Phương có lò hấp thì mình sẽ cho bánh vào và hấp ở lửa trung bình. Bánh này mình không nên hấp lửa to. Thời gian hấp sẽ trung bình từ 8 đến 9 phút. Còn nếu mà mình hấp bằng xửng thì đến khi nước vừa sủi tăm là mình có thể cho bánh vào. Bánh sau khi mà nó nở đủ thì thường nó sẽ có cái độ đục hơn và nung nín hơn. Bánh các bạn đang xem trên màn hình là mình dùng bột mì đa dụng của Hàn Quốc. Sau khi cho bánh vào mình hạ xuống nhiệt trung bình. Lò của Phương có 12 số, mình sẽ để khoảng số 6, số 7. Và mình hấp trong vòng khoảng 8 đến 10 phút. Bánh có một cái độ dai nhẹ, độ tơi, bong vừa phải, lỗ khí rất là mịn. Trong quá trình làm thì mình cũng phát hiện là những cái mẻ bột mình cán tới cán lui nhiều lần thì nó sẽ tạo độ dai quá, kéo căng những cái màng gluten, và khi hấp những cái màng này nó sẽ phồng lên và khi ra khỏi lò thì nó sẽ bị sụp lại. Cho nên bạn không nên cán bột quá nhiều và không dùng bột khô, cũng như là mình hấp trên lửa trung bình, không hấp lửa lớn. Và cũng như là mình đừng có cán miếng bột quá mỏng hơn 5mm. Món bánh bao này mình làm trước, cất vào tủ đông đá. Các bạn nếu mà có hút chân không cũng hút cái lượng khí vừa phải thôi. Nếu mà hút quá nhiều thì nó sẽ ép bánh lại xẹp lép. Hút vừa phải và mình cất tủ đông đá, hoặc bạn không hút cũng được luôn. Nhưng mà khi mà Phương mua bánh mà bán sẵn ở ngoài siêu thị thì Phương thấy họ làm y chang như vậy. Khi mà rã đông thì mình có thể hấp lại trong sửng khoảng 5 phút là mình có thể ăn nóng. Còn nếu mà các bạn làm theo cái dạng bánh bao chiên thì cũng đơn giản là mình sẽ cuộn tròn lại. Phần mí bột mình cán cho mỏng thì nó sẽ ôm vào cái miếng bột dễ hơn. Cắt thành những cái khúc khoảng 2,5cm, tùy độ to nhỏ các bạn muốn. Nhưng mà một chiếc bánh này thì thường trung bình một cục bột sẽ khoảng 35g. Đây là bánh sau khi ủ và đây là bánh sau khi hấp. Nếu mà cuộn theo cách này thì những chiếc bánh mà nó có những cái lớp xếp ly thì chỉ có đầu và cuối miếng bột thôi, còn chính giữa thì không có. Nếu bạn thích có cái kiểu xếp ly thì mình sẽ cắt thành những sợi bột dài và cuộn lại từng sợi. Như vậy thì thực sự là tốn rất nhiều thời gian. Ít ai làm kiểu này, nhưng mà nó đẹp hơn. Cái cấu bột này khi các bạn cuộn, hấp và chiên thì nó sẽ không có lòi bung cái ruột ra ngoài như là cái kiểu vỏ bánh truyền thống. Sau khi cuộn mình dùng tay ấn cho nó dẹp tí xíu thôi. Ủ và mình hấp. Bạn sẽ hỏi là dùng cái vỏ bánh này làm bánh bao truyền thống được không? Cũng được, nhưng mà cái cốt bánh này thì nó hơi khô một chút. Nếu bạn làm bánh bao chiên thì sau khi hấp mình có thể chiên để dầu nóng 180 độ C. Sau đó mình sẽ hạ xuống nhiệt trung bình. Thì trong lúc chiên luôn giữ nhiệt trung bình khoảng 140-150 độ thôi. Và mình phải cho nhiều dầu để bánh bao nó bơi nha. Bánh đã chín, việc mình chiên thì các bạn cứ việc canh cái độ vàng mình mong muốn. Nhưng mà Phương nhận thấy là khi mình vớt ra rồi á, bánh nó còn sậm màu hơn nữa. Nếu các bạn dùng bột khay như là cách Phương hướng dẫn, bánh sẽ có cái mùi rất là thơm. Đây là cái vị hương bánh bao đúng kiểu của người Hoa. Bánh vừa chiên xong có độ giòn ở cái lớp vỏ bên ngoài. Không cần heo quay, vịt quay, chỉ cần chấm sữa đặc như vậy là rất ngon luôn các bạn. Bây giờ Phương cho các bạn xem hai cái kiểu vàng. Nếu mà cái màu nó đậm hơn một chút thì nó giòn. Còn nếu mà chiên cái màu hơi sáng thì nó chỉ có cái độ mềm mềm thôi nha. Xa xíu video của tuần trước các bạn có thể kiếm tham khảo thêm. Phương chúc các bạn cũng làm thành công.
Hẹn gặp lại các bạn vào mỗi thứ năm hàng tuần.